Đây, Huyền Nguyễn xin kính chào cả nhà nha. Và bây giờ là mình sẽ là tiến vào là Suliden Slottet, là vào cung điện của tên này là Suliden nhé. Và bây giờ là mình giới thiệu cho các bạn biết đây là ông vua của Việt Nam, ông vua của Thụy Điển nhé, và bà vợ của vua nhé, của Thụy Điển. Nhiều người tới tham quan lắm các bạn ơi, ở đây rất là nhiều phận đi, mình nói là nhiều chỗ đồng bằng như vậy này đẹp thì sao luôn. Nếu mình có xe đạp là mình đạp quanh, và bên kia đang xa xa kia là Bukeholm Slottet, cung điện của ông vua thứ hai. Nhiều vua quá, nên khi xưa ở đây cũng rất là nhiều vua. Đẹp không con? Mẹ thích tham quan cảnh đẹp, cho nên chị mẹ dắt các con đi tham quan cảnh đẹp. Ở đây là có rất nhiều vua ở. Tên hè là Victoria Minnebis. Som byggade den här slottet eller 1872. Det är prinsessa av Baden. Åla 1881 gifte sig med det här Sverige, det här kronprins Gustani. Và ở đây là có rất nhiều là vị để tham quan cái thời xa xưa. Để những người là Ansvar de Slottet. Ở đây là đồng bằng nhiều nha các bạn. Có vườn tược và đồng bằng. Rất là đẹp luôn. Ở đây người ta có đi picnic nữa này. Ở đó cũng có dàn ca nhạc cho những người đến để coi hết này. Sân khấu to đấy chứ nhỉ. Đẹp đấy, giữa trời đây. Đẹp. Đây là đường là đi vào cung điện nha. Trẻ con chơi này rất là vui. Ở đây là có nhiều lùm cây vậy để cho trẻ con chơi và dưới cái bóng cây vậy rất là mát. Cái cây Ecoren này này, cái cây này là ở đây trồng rất là nhiều nha. Cái gỗ của nó rất là chắc. À, số măng lé ra đây hết, số măng bơ. Nhớ ra ôm ta. Đẹp. Nhất cái phim. Ở đây có tông cây bông dãy này, nó lên nè. Cây bông dãy lên nè. Đây đẹp ha. Có nhiều trẻ con chơi nè. Ôi vườn hồng hóa to dữ sợ luôn. Cái hồng to, hồng đỏ, cái hồng đỏ gì sờ luôn anh ơi. Cái hồng đỏ đẹp hả? Nè, vườn hồng đẹp nè. Các bạn ơi, to. Vườn hồng mà hóa to, cái nào cái này to lắm á. Cái cột của nó nè. Trời, đẹp ha. Không biết là mới tông hay tông lâu thôi, cái cục nó to lắm, già cục lắm. Và ở đây nó có một bạn một ít đô làm vườn ha. Ừ.
người là đứng mua cũng nhiều nhỉ. Từ cái tre wooden room này tới mua các quyển sách này này mà làm tre wooden thì cái đẹp luôn. Wow. The road means home, Victoria. Xong dọc ba tre wooden là room bây giờ làm nó làm vườn thì con là vợ của vua này là làm vườn, là người làm vườn nha. Đây là gia đình của vua bây giờ này. Đó. Vua bây giờ là như vậy đó, gia đình của họ này. Đó, con nói và con này. Và bây giờ là đến đời con của nó nha. Và vua vẫn tồn tại nha các bạn. Cái việc của vua này đẹp nhé. Và bộ trang sức của vua này. Chẳng đòi cái thời mà vua để lại này. Đó. Mấy cái chén luôn. Cầm lấy nhẹ lắm một cái 130 đồng tiền Thụy Điển nha. Mà tức là 260.000 tiền Việt Nam của mình này. Và đây là bản đồ của các vị vua nhé. Và con cháu của vua Victoria Ocle Philip Silvia de Carlos Gusta Ado. Bây giờ là vua hiện tại bây giờ này. Và bà vợ của vua này. Vua hiện tại bây giờ là như vậy này. Đó. Và bà vợ của vua là như vậy. Hai vợ chồng đây. Đơn nhà ha. Và bây giờ này. Chắc cũng là 80, 75, 80 tuổi rồi đó các bạn ơi. Và mấy cái này là xây cái thời nè. Mới vào đây là đập mắt vào một vườn hoa Slotted này. À, đẹp, tuyệt vời luôn, phải nói vậy. Mình chụp hình ở đây hả? Này, mình chụp hình ở đây một cái kia đó. Ja, då tänker jag att vi kör igång. Välkomna till Soliden. Jag heter Emilia, kommer vara er guide idag och det kommer ta ungefär 35 minuter. Hittar man någonting roligt på vägen så går det jättebra att göra en avstickare. Ja, la ni märke till grinden när ni gick in här på området. Den som är precis här runt hörnet som vi inte riktigt ser nu. Ja, det är då en present som vår nuvarande kung fick då i present av drottning Silvia i 60-års present. Och det står då kungens monogram på det och årtalet 2006. Här har vi då paviljongen ritad av Leo Eriksson år 1992. Alltså då som ett komplement till den här verksamheten som vi idag bedriver på Soliden. Ja, och jag tänker vi pratar lite om platsen vi befinner oss på. För den är ju väldigt unik för Sverige. Och även för Öland. Lade ni märke till den här höjdskillnaden som finns i landskapet när ni parkerar uppe på Alvaret? Man skulle kunna säga att det är som tre terrasser i landskapet och vi befinner oss alltså på den mellersta just nu. Och här uppstår det då som ett medelhavsklimat skulle man kunna säga, vilket då tillåter oss att ha medelhavsväxter här på platsen. Och den sista platån är alltså längst ner mot vattnet. Ett par sådana har vi precis här. Agaveplantor och terrakottakrukor. Och lite information om de här är att de ställs in under vintern. Och de blommar en gång under sin livstid. Hallå, vi rör det. Den blomman blir ungefär 7-10 meter hög. Och när den blomningen då är färdig så dör själva motorplantan. Och av skotten kan man alltså plantera nya agaveplantor. Yes, och så kan vi titta, tänk prata lite om övriga växter som vi ser här. Vi har potatisträd där som är de här med lila blommor.
Vi har även ett hav här av allium som nu håller på att vissna. Här under finns det nedbäddat omkring 50 000 tulpanlökar, så det blir ett väldigt fint tulpanhav mot slottet under våren. Och varför man då har allium är ju då för att rådjuren inte ska äta upp tulpanlökarna. Mm. Här har vi ett kisarträd också, min arms förlängning. När den blir 3-4 meter hög börjar den att blomma, och blomningen sker alltså innan bladen växer ut. Och den blomman ser ut som en trumpetformad, väldigt fin, och lavendelblå. Så den är väldigt tjusig under våren. Ja, jag tänker att vi kör lite historia här då. Tjusig. Så Soliden anmodades då av kungens farfars mor, drottning Victoria, år 1907. Hon var tidigare prinsessa av Baden, Tyskland, och gifte sig då med Gustav den femte år 1881. Man anlade då Soliden på den här platsen. Men när det är vid Doang Nai Nha Cạc Bàng. Hon led av kronisk bronkit och problem med lunghinneinflammation. Så att bo i Sverige var inte optimalt under vinterhalvåret, då det blir väldigt kallt och väldigt svårt att andas för henne. 57 månader om året bodde hon därför utomlands, och främst då i Italien, där hon samlat mycket av sin inspiration till sin konst och arkitektur och slottet som vi snart ska se. Hallå, vi rätar. Hon bodde främst i Rom, men mot livets slutskede bodde hon då på ön Capri. Och under hela den här tiden så hade hon uppsikt av den igenkända läkaren Axel Munthe. Känner ni igen honom? Ja, han var då bofast i Italien större delen då av sitt liv. Och drottning Victoria då, hon var väldigt omtyckt till en början. Väldigt språkkunnig och lärde sig svenska väldigt fort. Men på grund av hennes hälsotillstånd så befann hon sig väldigt mycket då i Italien. Och ju mer hon var i Italien, desto mer impopulär blev hon. Hon upplevde ett ganska stort utanförskap av det svenska hovet, som då till slut ledde till en ganska djup depression tyvärr. Axel Munthe då, läkaren, ville få upp henne på benen och drog därför igång det här Borgholmsprojektet som idag är Soliden. Och för drottning Victoria var det här hennes favoritbostad i Sverige, och här var en plats där hon äntligen kunde andas i med det här medelhavsklimatet vi får här på somrarna. Vi rör oss mot slottet. Mình sẽ là điện cung về cung điện của vua nghe cả nhà, và đi theo cái đoàn này nè. Bố to đi chứ. À lần nghe thu bóng phải. Đúng ska thu bóng khóm mẹ. Với vua rèn. Mình sẽ đeo đi theo đoạn này để em họ là thông nhập về, là họ nói về, kể về là công điện của vua nha, của đi của vua là Gustav. Đẹp ha, cắt cỏ luôn ngon, đi đường. Đây là một vườn hoa này, đây là công điện của vua này, đây khác để ăn mặc, ăn mặc để ăn ra ăn hủ đó. Ăn ra bị lý sợ ra. Bố của hôm nay nó sửa phép á. Ni som besökare får ta del av 9 hektar av hela 90. Så 81 hektar är alltså privata delar. Och drottning Victoria köpte då upp den här marken för endast 14 500 kronor. Så man kan ju tänka sig att den marken är värd mycket mer idag.
slottet här. Påbörjades 1903, stod delvis klart 1906, men med lite små justeringar var det helt klart 1907. Nå säger om din eller säger bara en svensk-dansk arkitekt känd för sin nordiska arkitektur. Han har gjort bland annat stadion i Stockholm, om ni känner till det. Yes. Och drottning Victoria då, hon var väldigt estetiskt lagd. Hon höll på mycket med fotografi och konst och musik, som påverkade väldigt mycket, eller väldigt stora delar av det här gestaltningsarbetet. Och många menar till och med att då Torben Gud körde över sin egna arkitekturstil då för att möta drottning Victorias väldigt hårda krav. Ja, och under den här tiden gick det väldigt mycket nationalromantiska strömmar i arkitekturlandskapet, så för Torben Gud att bygga en italiensk villa, det tog emot lite grann faktiskt. Ja, och om vi då iakttar slottet så är det väldigt mycket som påminner om Axel Munthes egna italienska villa San Michele i Anna Capri. Är det någon som har varit där? Yes, det brukar alltid vara någon som har varit där. Ja, mycket är ju då identiskt, speciellt den här pergolan som vi inte kan ta del av här, men som börjar där borta. Yes, och det kanske är en stor nyhet då att Axel Munthe och drottning Victoria känner något alldeles speciellt inför varandra trots äktenskapet med Gustav den femte. Ja. Slottet då, själv har jag inte varit här inne, men jag ska försöka återberätta vad som finns här utifrån vad annan personal har berättat. På bottenvåningen så är det då personalutrymme. Våning 2 och 3 är då bostad för vårt kungapar. Och våning 4 är då förvaring. Och när drottning Victoria själv bodde här såg det snarlikt ut. Bottenvåningen var köksavdelning och ekonomiutrymme. Våning 2 var lite mer drottning Victorias egna bostadsutrymme. Våning 3, Gustav den femtes våning. Och våning 4, betjäning och förvaring. Inredningen här, det är väldigt mycket furu i inredningen. Det finns kakelugnar som då drottning Victoria samlade på sig från både Sverige och Tyskland. Det finns ett helt grönt rum har jag fått höra. Och ett helt 70-talsrum. Yes. Ser ni de här marmorkolonetterna som är i de välvda fönstren? De är specialbeställda av drottning Victoria och hon gav väldigt hårda order till sina byggarbetare att de inte fick placera ut dem, för de är ju så unika. Så hon var här på plats och bestämde exakt vilka marmorkolonner som skulle sitta i vilket fönster. Kollar man då på bilder av soliden under vintern så kan man se att de här är inlindade i tyg. Och det är då för att marmor inte klarar det svenska vinterklimatet så bra. Yes, och kanske till den mest frågade frågan vi får här på soliden är ju självklart om kungen är hemma. Och det kan man se på flaggstången här. Är det en vanlig svensk flagga så är han inte här. Om det är en tretungan med det stora riksvapnet på, då är han här. Så då har ni fått svar på det. Vi går vidare. Vi får inte komma in och kolla. Hon rör sig inte. Ông ở cắm hả? Còn ông ở Stockholm hôm kìa. Mày đang cắm sống với con. Ừ này. Là cái thời xưa là giống như... Mẹ vừa mới không dẹp cái phim cái bàn để làm đấy thôi. Bà biết thua thì à, vợ của bố. Cậu này có thể đẹp lắm. Đẹp hả? Ôi, bà làm đẹp chứ. Det är så hon tog den familjen och flyttade ner den lägenheten. Japan igen. Landet då får det precis. Vem vill lämna? Kommer då från att Tobias. Vem vill lämna? Och idag leker även våra prinsar och prinsessor här efter stängningstid. Vi kan även se en spelmarna. Och nu har vi tagit med Tora sina tebjudningar med sina ringor.
Och idag är det mer ett personalutrymme för personalfester och liknande. Det kan man lösa på en vatten. Här kan vi gå upp i en renaissansträdgård, även kallad engelska trädgården. Nej, förlåt, italienska trädgården. Och här är det i en renaissansträdgård är det väldigt viktigt med då geometri och symmetri. Och den skapas som en mittaxel i mitten av trädgården. Och det kan man då göra enkelt med sådana här buxbomhäckar, de här höga som finns där. Som man då kan formklippa. Och kungen själv har varit väldigt delaktig i de blommor som vi ser här. Han vill just trycka på den här aktiviteten och flytta på en sikt. Det är inte bara den här kan jag väl se att det är vita och gröna blommor då och inspirerade av en flagga såklart. Vill han ska bli med? Chụp em một cái em. Đẹp chứ. Mình vua trong bóng cỏ khác. Ừ. Bóng đẹp. Em ngồi dưới thì bánh chập hai bên phần bóng chứ. Mà bông hông lên đẹp chứ này. Các bạn ơi, nhà vua tông này. Mên tông chắc là không biết có lên gì không. Nhà vua tông bông hông màu đỏ, màu đỏ tươi gì xưa. Ừ. Nguyên một cái vườn bông này là của vua Tông đấy các bạn ơi. Học đây mà Tông này nhá. Của bà và vua Tông đấy, bà tên là Victoria. Victoria, người là con đi khó mê phrom để hề. Tức lắm à. Cái dòng nói sao hết. Đây hay là cái trại này nè. Anh biết cái trại nữa không? Cái trại bố không biết from this land ấy luôn. Có cái đi tới mình biết nó cái này. Biết nó cái này thôi. Nó tệ kệ nó cái này. Má má đây. Bóng đẹp chứ, phải nói như này. Đẹp ha. Phải nói đẹp tuyệt vời. Hello. Có cống điền vũ còn có khác á nè. Ngọt ngón đi. Cắt tỉa nếu mà người nào cũng cắt tỉa giống như thì đẹp biết bao nhiêu. Nhìn đáng nhìn luôn á. Phải nói vậy. Ở sen thằng Lam này ăn, thằng Lam một hơi dòng nước đẹp chứ. Ha. Cái da nó chạy lui chạy tới ăn mua còn nắm cái nó tông lên. Thấy. Thẳng cho vô. Làm một dòng nước đây đẹp chứ. Đó. Rắn hắn thả cả ha, chắc cả là mua đúng một chết á. Thẳng cũng thả đó. Thế có cả lôi đó. Cái cải này là thả cả đẹp luôn, những cái làm nha mà có một cái dòng nên thả cả là hết kiểu bắt nắp. Mọi thả cả đó. Uống cà phê ngồi hai bên ốt xe xíu sao đây rồi. Đẹp ha. Ở đây là con rùa diêu này diêu lắm các bạn nha. Đẹp chứ. Olska.
Mình lại đi theo đoàn này đến là Suli Dan Slotet nhé. Và đi quanh vậy để coi là nó giúp mình đến là những cái đặc biệt nhất á. Đó, công viên của vua khác này. Đó thấy nhá. Cái gì cũng đẹp hết. Nó chăm sóc đặc biệt hơn. Phải nói là như vậy. Nu står vi framför Krocketplan och det här har då en gång i tiden varit en krocketplan och det här var då ett initiativ av drottning Victoria för att vilja få eller för att få Gustav den femte till att vilja spendera mer tid på Soliden. Och det här blev en jättestor succé. Han tillbringade väldigt många timmar när han väl var här. Och det var till och med så att arkitekten då Torben Grut ritade ut en telefonkiosk som en gång i tiden stod där bakom och fick ett litet tält över sig så han då kunde göra sina samtal till huvudstaden. Mm. Gustav den femte ger då i present drottning Victoria de här två, eller som tack, de här två medicilierna i marmor. Och som vi pratade om med marmorkolonetterna så klarar ju inte marmorn vintern så bra så de här får ett stort tält över sig med värme i. Mm. Yes. Nu har vi då en utställning här med koloniträdgårdar och med jordtider, så jag tänker att vi kan röra oss förbi här som är på andra sidan alla kända là chiều đường nội trên này sở hữu cho nên nó phải là mua phải ghi tâm ta. Bà ra bé này. Cái này nó cắn ăn cũng ngang, làm bánh cũng ok. Đó. À, tông đầu này ăn. Ăn. Ba ba mới đây. Ồ. Tông đầu. Ăn, có tông đầu bỏ tọt vô kìa. Hương hành này, hành lên này, hương dỗ này. Ồ, rau dền. Ồ. Anh đứng với cái rosen chụp quay. Các bạn ơi, có thấy cái rosen này không? Đó, cái rosen to nghe. Thụng luôn, phải nói gì vậy. Rồi. Và bên kia là bắp này. Và cái này là cái để nấu tôm này, thơm lắm nha. Thơm lắm. Nó ca này, đi đâu cũng có ca hết này. Ê, dì leo bên kia phải. Gút cá thế. Sao bé dây gút cá. Ồ, dì leo. Đây là cái artiso của thị điện này. Artiso này. Thấy chưa? Đó, to dì sơ luôn. Rồi. Nó to và ca rồi, ngon này. Người ta trồng, người ta làm những cây gỗ này, người ta đang như vậy thì người ta trồng rất là đẹp mắt nha. Ôi, vườn hoa hồng đẹp thật luôn. Som ni säkert kan känna under soliga sommardagar som är bästa. Som ni säkert lagt märke till så är det väldigt många presenter vi ser här på Soliden. Vườn hoa hồng đẹp, đẹp các bạn ấy. Ja. Vi har även fyra skyddspatroner som vi tidigare pratat om. Det är alltså fyra gudinnor i marmor gjorda av Johan Niklas Byström. Och likt med dieselierna så får de här också tält över sig med värme under vintern. Mm. Tyvärr har ju då en gått lite sönder där under vintern så den har blivit lite missfärgad, tyvärr. Mm. Ja, och jag tänker vi tar en liten luktrum det här och så möts vi på andra sidan där borta när vi känner oss klara. Ja. Mm. Bây giờ là vi là quay một chút cột tròn rồi vậy đã nghe chưa, rồi là mình sẽ gặp thống dịch viên tới là cái đằng trước. Các bạn nói tiếng Việt và nói tiếng Sweden điện nữa mà mình hơi bị lực lùng nha, mong các bạn thông cảm. Mà nhưng vườn đẹp lắm các bạn ơi, một vườn hồng là phải nói đầy dậy là di tích lịch sử của mình luôn. Đẹp, đẹp cái thứ này.
Anh ơi, chụp cho em hình anh. Phải nói là đẹp chưa thế nào là cái vườn này mình lần đầu mình quay là rất đẹp. Là làm là gọn gàng sạch sẽ, rất là đẹp của thiết kế của bà Victoria. Tuyệt nhiên một chút nha. Đẹp khó tả. Mưa ảo ảo gì không biết thiết kế cái vườn hoa hồng mà nó làm cái màng ấy mưa ảo ảo rồi nó làm mấy con này nữa thiết kế của cái gì đây mấy con này làm mấy con thỏ nằm trong rừng ấy. Một vườn rừng thì gì thu dọn lại. För att den här mannen har vasablod i sig. Så man anser det att det är en så positivt åkvar. Bär har gått i hela sig. Han får en staty här på Soliden för att han varit med och bekostat stora delar av nej. Om vår nej la xây dựng lên cái Soliden này nghe. Ông này là tên là Gusta. Tänk att vi ska prata lite om den privata delen också. Den som jag alltså inte får ta del av. Det är alltså resterande 81 hektar. Här kan vi alltså hitta ja, men främst då de privata bostäderna till resterande av kungafamiljen. Det finns även hovstallet som har till för hemma här. Och vi har även växthus för växterna. Det finns trädgårdsmästaren och sina kontor här. Det finns en egen strand. Jag tror att det är ett strandskydd på 1 kilometer men jag kan ha fel. Det finns ett båthus. Det finns odlingsmarker. De är självförsörjande på grönsaker. Det finns 2000 äppelträd. Så under skördefesten finns det alltså äppelmust. Äpplet är 2000 här igen. Sen är det och honungen vi har uppe i Slottsboden just nu är alltså här nerifrån. Yes, missar jag någonting nu? Jag tror inte det. Vi rör oss lite. Nói chung lại là họ là xây dựng làm nên sự nghiệp cũng ghê đấy. Thì cái gì đây? Đi tới cái vườn rất là lãng. Ôi, đi quán luôn. Phải nói là quán mấy cái chỗ này ấy, làm. Nó dựng mình đi mấy điểm chỉnh thế này còn mấy điểm phù lắm còn xa nữa chưa nổi. Có người ngồi trống kìa. Con vua vợ vui. Em chụp hình nào, cái hình nặng vậy. Vår slut och destination så är det ganska bra punkt för att gå tillbaka till de ställena vi redan har varit på. Đây là cái cuối cùng đây. Vi står i alla fall framför danska brunnen och det här var då en 70-årspresent till vår nuvarande kung från det danska hovet. Danska. Och det danska hovet älskar ju rosor. Det danska är massa rosor här. Men rosorna är inte danska utan de är engelska och finns både som rabattform och klitterform. Vi kan även se då den här brunnen som då drottning Victoria använde då för att bevattna Soliden när hon levde. Jag vet även att prinsessan Madeleine brukar tycka om att tillbringa tid här på rosorna. Jag tänker lämna er nu, men jag ska bara förklara vad som kommer om ni rör er mot utgången. Först kommer förbi stenpartiet i den riktningen och då har vi en utställning med Yrje Edelman som man kan kika in. Man kommer även upp på baksidan av slottet och där går man under fuchsia bågar. Fuchsia är då drottning Silvias favoritblomma. Och till vänster om dem så finns det två stora hängbokar som är väldigt coola tycker jag. Sen går man också förbi då tennisbanan där våra prinsar och prinsessor övar tennis. Tack så mycket för den här guidade turen. Tack själv. Jättebra. Đây là vườn hoa của là danska. Ừ. Ừ.
Con đi vào đi. Mẹ ta. Đây là lần cuối cùng mình quay lại cái vườn hoa của Danska nghe. Người là Danska đến để làm đây. Người Danska là tức người đang mặt đây hay các nhà. Cả nhà nha, người đang mặt đến làm vườn hoa này. Này, ở đi đâu có hoa hết đây. Một cái vườn hoa đẹp chứ. Cũng điền à. Đẹp thật, mà hẳn cho vào nha. Thì khóc bên kia là nó cũng cho vào rồi. Đó, hoa đẹp chưa, hèn chứ kêu cung điện. Mấy tung hoa đẹp như thế này các bạn ơi. Còn phải là cung điện như vậy giống mình. Bắt cái tên đó bắt đầu nước chạy xuống đẹp thì sao luôn. Làm thạc trong cung điện là vua làm như thế này. Cũng là nói chung là ok. Đẹp. Để nhớ. Có nàng công chúa ngồi làm bông kìa. Một rừng hoa độc quyến luôn. Mà vào mùa tháng 3, tháng 4, tháng 5 nha. Là hoa độc quyến nữ. Là phải nói là đẹp tuyệt vời luôn. Nói làm đẹp thì alo với. Alo với đang làm đẹp hả? Mày kém một đống nữa, một đống đẹp thôi. Phải. Mày cái. Không mấy một đống thôi đâu. Để cái lỗ ra in tới phụ viên tên. Thôi in in này hú sẽ đi. Alo với ra đống cái lỗ ra in tới phụ viên tên. Để. Mày cái là alo với ra đó là không có mùa hè mùa đông ạ. Là nó không có sống. Cho nên chỉ người ta đem vào nha các bạn. Và đây là cũng mình cũng xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Những lần tới mình sẽ là làm cho những các bạn thấy là cảnh đẹp. Tiếp tục nha. Bye bye.